Thêm một sự lựa chọn nữa dành cho một cái mẫu xe tải ga cơ. Một mẫu xe tải Kia K50, một phiên bản hậu bối của dòng xe Kia K165. Chở tốt này, khỏe này, tiết kiệm nhiên liệu hơn này. Và một cái mẫu xe đời cao hơn. Kia K50 là 2019. Mà anh em tham khảo qua video review ngắn này nhá. Đầy đủ điều hòa, đầy đủ lót xoáy inox, đăng kiểm thì còn từ tháng 3, nói chung hết đăng kiểm thì thể anh em mặc cả thêm một chút để có đăng kiểm mới. Thêm nữa thì cái mức giá đang dành cho mẫu xe này đó là 345 triệu, giá có thương lượng, và mời anh em tham khảo qua video ngắn này nhé. Và hãy kết nối với em Trọng xe đẹp. Ngoài ra thì đã có video review cụ thể và chi tiết rồi, mời anh em